Một ứng dụng tiếp theo được thực hiện bởi máy C50 C-Max. Máy thực hiện phay khoan lỗ định vị để lắp đặt phần bàn lên trên. Một công đoạn trông đơn giản nhưng lại không thể thực hiện ở các dòng máy Synergy hay máy khoan khác. Trong khi đó, chính bởi sự thiết kế đặc trưng của dòng máy CC50 lại đáp ứng được điều đó. Với khả năng chuyển động trục Z lên xuống đủ lớn, giúp dễ dàng xử lý các chân bàn hay các sản phẩm quá khổ trở nên dễ dàng. Like và đăng ký để theo dõi thêm các video về công nghệ tại Quốc Duy CNC.